Jeg vil ikke spille på mig i jeres tid. Nu vil jeg gerne fortælle jer et par ægte par, som lige blev gift her på scenen lidt før. De kommer med en sang, som handler om, hvor lykkelig man blev gift. Værsgo. Tình thương chứ lâu dài.
lối ta cùng xây đắm tình thương chứ lâu dài. We know this verse is looking, men. Jeg har også nogle overraskelser til jer. Men is looking her. Vi skal have alle sammen på scenen for at sige farvel til jer. Øv, vi kommer, og så siger vi farvel igen. Dừng chân trên đây khi chiều nắng chưa phai. Từ xa thấp thoáng muôn tà áo tung bay. Nếp sống vui tươi nối chân nhau đến nơi đây. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi. Người xem nước trên đường vẫn qua mặt. Người già không đến thôi chào nơi xương xa. Phút xa kinh thang đón chân tôi đến chân vườn. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi. Vietnam, og de flag, som vi havde fra, de lag symboliserer for den vietnamesiske republikanske Vietnam, syge Vietnam, hvor de flygte fra. Og de flag, som vi har der også, som altid er med vores land. Og de flag betyder, at de symboliserer for tre røde striber. Betyder nord, syd og midt Vietnam. Og gul flag, det er jo vores hovedfarve. Og vi har også en følelse af svenske Dannebrog med os. Fordi Danmark er vores andet fædreland. Vi skal altid takke Danmark. Og har altid to flag med os i hjertet. Men I så godt et vital, som pigerne har lavet, som symboliserer for forkortelser af Vietnam, V og N. V, som vi startede, og værsgo. V og N går forkortelser af Vietnam. Og vi siger tusind tak, fordi I modtager os så pænt i dag. Og vi vil gerne sige tak, og vi vil gerne vende tilbage til næste år, hvis det skal være. Tusind tak til jer. Tak Odense. Tak alle sammen. Tak xem như nước trên đường vẫn qua mòn, người già thân bên em chào nắng xuân xa, phút sáng anh thang đón chân tôi đến chung vườn, Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi. Svendborg!
Gòn ơi, Sài Gòn ơi, Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi, Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn chị Ngọc Khánh, the Divine Media recognized for CA, a traditional toy, for the I also Vietnamese, so become a bit with Vietnam. And you can go see it. We organized a festival for a gift in room TL, LHS, or Samphun, Sampo here, Denmark, in place to come or visit Kuchua from, also a visit for them, the interior here, Denmark. So they are recognized that we have campus stored of forcefully HCT Samphun, they come here. So when they are steady, so among they have exited all really some Bangladesh, Pakistan, Sri Lanka, Sri, Afghanistan. They among they began to come next on. Also they among this from Malaysia, Singapore. So they hope at after festival year, so this where clear lander, ACNG's lander, they come or contact us. So we can be slit near store next on where clear lander for Asia. Man, thank for now.
cái này là tới tới thời nhà mình là tay cầm bia cầm thuốc cầm